thường ngày hai đứa nói ăn cơm nhà ngán quá. Mẹ cho hai đứa hai lựa chọn, một là ăn cơm nhà, hai là ăn cơm ngoài. Đây là có hai tờ giấy, tụi con bóc túng cái tờ nào là mẹ chiều hai đứa luôn. Wow, mẹ thật là tới. Mẹ ba bóc đi. Con bóc đi. Mẹ ba bóc đi. Con bóc đi. Trời ơi mẹ ba bóc đi, con tin tưởng mẹ ba quá. Cô tin tưởng mẹ ba phải không? Đúng rồi. Mẹ ba bóc nha.